Nam mô mười Phật bản sanh. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Xin cho khói trầm thơm kết thành mây năm sắc, dâng lên khắp mười phương, cúng dường vô lượng Phật, vô lượng chư Bồ Tát cùng các thánh hiền tăng nơi pháp giới chúng sanh kết đài hoa rực rỡ, nguyện làm kẻ đồng hành trên con đường giác ngộ. Xin mọi loài chúng sanh từ bỏ cõi lãng quên. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Chúng con cung kính cảnh lễ ngày Phật đản sanh. Hoa U Đàm đã nở, sông núi hoang ca, thiên long cõi nhạc, các trời rải hoa, chín rồng tấm Phật tại Tha Bà, bảy bước xưng tôn cùng vũ trụ, màu nhiệm thay lưỡng in tức báo nguyện độ sanh, nguyện hóa thân để mở đầu ơn cứu độ. Hôm nay ngày 8 tháng 4, cung kính quỳ trước đài vàng, chí thành nắp trong ánh sáng, chiêm ngưỡng sơ sanh bảo tường, lạy mừng từ phụ kim thân, ca dương công đức bậc thầy ba cõi độc tôn, tán tụng hồng danh vị thánh muôn loài đệ nhất, dân hương lên án khởi tâm cử sướng. Xinh tốt như hoa sen, rạng ngời như bắt đầu, không quay về nương nấu, bậc thầy của nhân thiên chỉ tâm lãnh lễ, dưới cây vô ưu đản sanh thị hiện. Cội vô ưu nơi vườn thiền nhiên an 10 năm đã kết tụ quả lành, hoa thơm quanh chân người đón ngài Phật đản sanh. Bao nhiêu công đức bấy nhiêu hương hoa, thành kính thiết tha nguyện xin hồi hướng, cúng dường kim tướng Phật tổ sơ sanh, cuối sinh đức Phật giáng thành từ bi nạp thọ. Phục nguyện một hoa đàm đã nở, một vị thánh ra đời, một ngôi sao đêm tối, một mặt trời mùa đông, may mắn biết bao cho ta bà thế giới, vui mừng nào kể vũ trụ đất trời. Từ nay biển khổ gặp thuyền từ, đường mê nhờ đuốc huệ, Phật tánh muôn loài vốn có, mê tâm riêng kẻ nào không, mê lầm giác ngộ tự tánh lo toan, đau khổ an vui do tâm quyết định, gắng sức tu bồi nhân tố, chờ ngày thành tựu quả lành, chúng con rồi sẽ an bình. Đức Phật lại nguyện Phật pháp chúng tăng, trời yên bể lặng gió thuận mưa hòa, nhà nhà lạc nghiệp cầu sinh, các chư Phật trên mảnh đất vườn thiền nhiên an chứng minh, giữ vững vườn thiền nhiên an bền vững với thời gian, không bị bất cứ thế lực nào manh nha